Xin chào mọi người đang xem kênh Về Quanh TV nha. Hôm nay mình và anh Ba Đông sẽ ăn lòng bò và lòng heo kiểu Hàn Quốc, tiếng Hàn gọi là cốp chan á mọi người. Thì bây giờ anh Ba Đông sẽ bắt đầu nướng nha. Cái này là lòng bò nè mọi người. Wow, cái mùi của nó độc thiệt mọi người ơi. Cái mùi ruột á, thối banh nhà luôn. Nhưng mà cái mùi này quyến rũ lắm nha. Thêm vài ly rượu đế nữa là trời ơi, nhất dương chỉ luôn. 이게 살이 이렇게 되면은 네. 익힌 게 아니에요. 이게 고기가 꽃향이나 대창이를 보면은 이렇게 고기가 노랗게 생겨야만이 먹을 수 있어요. 노랗게 익혀야만이 먹을 수 있어요. 그러니까 잘 보고. 그러니까 안 익힌 상태에서 먹다가 나중에 위에 가서 문제가 생길 수 있으니까 잘 보고 구워 먹어야 돼요. 아니면은 굉장히 위험해요. 예, 구워요. 예. 베트남에도 이렇게 구워 먹지 않을까? 먹어요. 먹었지. Rồi bây giờ mình nướng xong xuôi rồi, mời mọi người ăn với hai vợ chồng của mình nha. Đói bụng quá mọi người ơi. 안녕하세요. Ở đây mình có bia nữa nè. Mình sẽ 얘기 안 해줘? 얘기했어요. nấm nướng nè. Con này là con 번데기, 매미. Con tầm á mọi người, con tầm á. Rồi kim chi. Này mình sẽ ăn kèm với lại ớt và xà lách với lại lá mè nha. Đây xà lách nè, lộn lá mè, lá tí tô gì đó. Xà lách nè. 이게 뭐지? 곱창, 대창. Quan trọng là cái nước chấm nè mọi người. Nước chấm đậu tương. Và nước chấm này là đậu tương người ta làm thành nước sốt chấm với cái món này nha mọi người. Và đây là hành ngâm tương, củ hành ngâm tương. Mình sẽ để xuống đây nha. Mày tôi xe chắc giả cho anh Ba Đông lắm rồi. 이게 맛있대. 이거 베트남에도 있나? 그거. Nè. 있다고? Bên Việt Nam mình chắc có nhộng mà đúng không? Đây, mời mọi người một miếng thịt nha. Kim chi nè. Mình sẽ vớt lên 맥주 마시겠습니다. gia vị. Chấm. Thêm miếng củ hành nữa. Mọi người để tụi mình ăn nha. 밥 뿌리는 게 뭐야 이거 밥 뿌리거나. Không có ai uống bia mà trong cái ly Starbucks. Cho. 와 헷갈릴 뻔. 오빠. 자, 이렇게. 안 아끼다. 아니야. 안 아끼다. 짠만 하고. 안 해. 짠만 아끼다. 안 아끼다. 자, 이렇게 짠. 이렇게. 예. 이게 뭐 맛있어요. Bọt không, chưa uống được. Xíu nữa đi. Nấm này nồng mà mọi người, nấm gì? Giống nấm mối nha. Mình thích ăn nấm cực kỳ luôn.
Mình chấm với lại cái nước sốt này. Ớt. Wow. Hàng khủng nha mọi người, hàng khủng. 살이 없어. 맛있다. Ngon lắm mọi người. Cái này nó giòn á, tại vì mình nướng tới giòn luôn mà, cho nên rất là đã luôn. Mình sẽ phết tí lại gia vị này, rồi xong cái vị kim chi chua chua cay cay giòn giòn nữa, ngon lắm. 내가 참 어릴 때 이거 많이 먹었거든. 어릴 때 진짜 많이 먹었어. Cái này là con nhộng xào. Ăn 니가 별로 안 좋아하잖아 이거. ăn cực kỳ nhiều đạm mọi người. 어? 니가 별로 안 좋아해. 좋아하잖아. 아 먹지 마. Nó có mùi 니 먹어본 적 있나? 한국에서 말고. mùi của con động vật đó mọi người, giống như con cào cào cháu cháu gì đó. Thêm đặc biệt là cái vị béo nha, và cực kỳ nhiều thịt luôn. Ăn cái con này giống giống như là ăn con ong giò dẻ vậy đó mọi người. Đây mình sẽ làm miếng salad với lại miếng lá tía tô kẹp chung ăn nha. Ôi cái miếng này nó giòn ông nội ơi, giòn khấu luôn á, nhai sọt sọt luôn á mọi người. 땡초. Ok. 잘 구웠지? Ừ. 내가 잘 구웠어. Cây nấm nó bự nè mọi người. 맛있다. 해? 어? Giòn ghê luôn á. 탄게 있네. 탄을 먹어. 좋아합니다. 원래 3이 안 되는데 이렇게 맛있어. Ớt này là ớt dưa leo, ăn nó giòn giòn và giống như mình ăn dưa leo vậy đó, chứ không có cay nha mọi người. 양념 어때? 맛있어? Nước chấm ngon cực kỳ luôn. Cái ớt giống như vậy nè, mà nó nhỏ quấn quấn vậy đó. Làm ớt mà thường hồi đó tôi hay ăn đó mọi người, mấy tháng trước tôi hay ăn đó là ớt nó cay đó. Còn ớt bự chà bá vậy là nó có cay. Ớt dưa leo tên nó là oi gochu. Nước chấm này đã dễ sợ luôn. Không biết người ta làm kiểu gì á mà ăn ngon lắm. Còn này thôi khỏi nói rồi. Giòn như ba cái da heo vậy. Mà nó mềm hơn da heo nha. Ở ngoài nó giòn nhưng mà ở trong thì nó mềm mọi người. Kim chi thì do là làm rồi bỏ trong tủ lạnh cho nên là nó không có chua được, nó có một chút xíu chua thôi, nó giòn giòn cay cay ăn rất là ngon. Cái này tiện mua mọi người biết gì không? 이거 6만 원이에요? 각각 3만 원. 돼지 곱창 3만 원. 저 소고기 내장 3만 원. 원래 안 해. 그렇게 안 하는데 만약 거기서 먹으면 100g에 14,000원 이거였어요. Tổng cộng là 많이 ruột 비싸. bò với ruột heo luôn là 60.000 won là 1,2 triệu Việt Nam đồng của mọi người. 30.000 won ruột bò, 30.000 won ruột heo. Nếu như mà mình ăn ở tiệm thì nó còn mắc hơn nữa. Tại cái này là mình mua về nhà 6만 원이면 cho nên là nó sẽ rẻ hơn. 6만 원 싸게 산 거라고.
더 넘지. 8만 가까이 오지. 그러니까 3인분, 4인분 시키니까 너무 많이 먹다. Con nhộng. 이거 먹고 나면요. 밤에 잘 때 자기 입에서 맹맹맹 그립니다. 맹맹맹맹. 맹 소리 하잖아. Nhộng ăn béo dễ sợ luôn. Ăn con nhộng để tình ta thấm nồng như là con nhộng. 아, 맥주 먹고 살이 나오네. 아, Cái này mà phải mình ăn ở ngoài tiệm á là mọi người biết nhiêu không? Là khoảng 1.600.000 lần á. Tại vì trong người ta chiên cho mình rồi đồ ăn nhắm các kiểu rồi nữa. Cái này mua về là mình tự lo. 이건 뭐야? 먹고 있어. Nấm này bên Việt Nam gọi là nấm gì hả mọi người? Ngon. Màu trắng. Món này mày ăn uống chung với bia là tôi nói đúng chuẩn luôn. Ngon luôn. Làm lai gai. Chừng nào mà con Quyên kinh Việt Hàn cúp bò á mà nó xuống đây nè thì Tiên sẽ đãi cho nó ăn cái món này. Chịu không mày? Chịu ăn món này không? Làm lai rai cho anh Ba Đông với chồng mày nhậu lai rai, tao với mày ăn mồi. 뭔 얘기야? 양이 작나? 땄어? Chất tăng nè. Ông hỏi này có ít không? Như đây vừa đủ 2 chồng ăn rồi. Con nhỏ nó giòn kinh khủng luôn á. Mà cái này nè mình phải chiên giòn vậy nè mọi người, ăn mới được nha. Hôm nay ở Hàn Quốc trời không có lạnh. Mình bận cái áo này đi ra đường á. Tại vì mình đi xe mà. Mình xuống tới chỗ mình xuống xe xong mình mua đồ xong mình lên mình đâu có đi đâu đâu. Trong siêu thị thì nó ấm rồi. Mà cái bà nhân viên mới hỏi mình có lạnh không? Mình không lạnh mọi người. Thời tiết bữa nay là được tới 5-6 độ rồi mà. Đâu lạnh đâu. Ở bên này đi ra đường mà bằng áo khoác rồi cồng kềnh lắm mọi người ơi, nắng nó nặng á.
cái tướng tiền ống nhôm nhách nữa. Mà năm nay không có lạnh cho nên là cũng không cần phải bận luôn. Mua cái áo giày cui xong rồi á là 이거 볼까? 이거 볼까? toàn là máng không mà chứ không có dịp bận, tại vì không lạnh. 매울 텐데. Quên kể mọi người nghe vụ này sắp hàng luôn nè. Rồi ngày hôm qua có một cô dâu Việt Nam của mình á nhảy lầu tự giận ở thành phố Kim He Busan, gần chỗ Tiên ở là mọi người, cách có 1 tiếng à. Mà mới sinh 2 tuần rồi mà ôm con mới có 2 tuần tuổi nhảy lầu từ tầng 8 xuống, thì bây giờ đang nghe nói là hôn mê đó. Hôm nay không biết là có tỉnh chưa, mà tội nghiệp quá mọi người, bị trầm cảm sau sinh rất là nghiêm trọng nha. Không giống như là cái cô này là trước đó đã bị trầm cảm rồi, vẫn đang điều trị, bây giờ sinh xong sinh con 2 tuần sau là mọi người biết rồi, người bình thường người ta mà sinh xong là còn bị trầm cảm nên mà huống chi mình bị trầm cảm sẵn rồi, cho nên là chắc là trong phút nông nổi đó bệnh tình ập tới ôm con nhảy lầu luôn. Đứa con thì nghe nói đã chết tại chỗ rồi, mới có 2 tuần mà mọi người, tội dễ sợ. Nghe nói là ông chồng đi đổ gác vô phát hiện rồi gọi xe 119 tới. Giờ cô vợ thì đang hôn mê nha, mà tội quá mọi người ơi. Để lại bức thư nữa kiểu như là không muốn tiếp sống nữa, mình không biết chăm sóc con cho nên là muốn chết, bị trầm cảm mà. Thì chứ hồi đó tôi sinh con lúc 23 tuổi á, sinh thề hô á, cũng đâu biết chăm sóc con gì đâu, cũng làm chị mì chiên dạy rồi mẹ chồng dạy tới bây giờ mà mình vẫn còn hậu đậu nè. Đứa thứ hai Hà Jun rồi đó mà nhiều cái mình vẫn còn hậu đậu lắm. Nói chung là nuôi con thì cũng tùy người, với lại đứa so mà con so mà có ai đâu mà biết cành, mình phải nuôi từ từ mình mới biết được. Nhưng mà chẳng qua là chị này bị trầm cảm cho nên là suy nghĩ nông nổi. Bạn này chứ mới có 25 24 giờ. Bởi vì phụ nữ mình mà lấy chồng mà, gặp đúng người còn đỡ nha, gặp sai người khổ lắm. Có con rồi mà lỡ mà bị nó coi như là nó đi ngoại tình hay là nó bỏ bê, nó không chăm sóc, một mình mà nuôi con nhỏ mà mới sinh xong nữa, dễ bị trầm cảm đó mọi người. Mà trầm cảm một cái rồi là khổ lắm, toàn là muốn tự sát thôi à. Hồi đó mà đặc biệt những người bị trầm cảm là không bao giờ họ biết mình bị trầm cảm nha mọi người. Giống như Tiên hồi đó vậy đó, lúc mới sinh thầy hô xong á, hình như là mình cũng có bị trầm cảm nhẹ mà mình không có biết. Kiểu như là mình cảm thấy lúc nào cũng buồn rồi nhiều khi suy nghĩ mấy cái chuyện không hay á, nhưng mà mình đã vượt qua được. Mình đi ra ngoài mình hít thở không khí rồi, mình chơi Facebook, mình coi hài, rồi mình chụp ảnh sống ảo, mình chu môi chu mỏ chu gì đó, mình cũng vượt qua được cái giai đoạn đó. Rồi tới khi mà sinh con Hà Jun là không có thời gian để mà trầm cảm luôn. Nói chung á là ai cũng sẽ bị, nhưng mà mình có vượt qua được hay không thôi. 맛있어. 뭐야? 그냥 먹어. 맛있어. 맛이야? Những lúc mà mình trầm cảm á. 근데 질리지가 않고. 아, 뭐라고 해야 되지? Ăn không ngán mọi người. 좀 부럽다. 맛있어. 약간 젤리처럼 ăn như là 약간 젤리처럼 부럽다. 맛있다. Anh Madam nói ăn như trái ly vậy đó.
nó dai nó giòn giòn vậy đó đã. Bị trầm cảm nó làm bản thân không hề biết được. Người nào mà nói mình bị trầm cảm là người đó tỉnh hơn bao giờ hết. Người nào mà không nói được thì người đó mới bị mọi người. Ở Hàn Quốc này thấy cái đất nước nó nhỏ nhoi vậy thôi chứ nhiều chuyện lạ xảy ra lắm mọi người. Nãy Tiên coi á trên tivi á, nó phát sóng cái bà này trong vòng 4 năm trời là ngày nào bà cũng đem lại trước cửa cái quán bán mì tư đen á một con gà sống, mà bà ngày nào tới khuya tối là bà đem lén lút là bà đem lại bà bỏ ngay trước cửa vậy đó, mà ròng rã 4 năm trời. Thì cái ông vợ chồng ông chủ nó mới đi gửi cái sự kiện này lên đài truyền hình đó mọi người, người ta xuống người ta quay phim rồi ta mới rình, ta để camera lén lút xung quanh ta rình thì bắt đầu người ta mới thấy bả đó. 모습이 제일 크네. Hả? Đầu bắt đầu đi theo gìn coi nhà cửa ở đâu, bắt đầu đi theo đó nói chuyện với bả. Mới đầu bà không nói, năn nỉ đi theo ghét. Bà nói là giống như bà cảm thấy là có lỗi với hai vợ chồng ông chủ này, giống như người quen vậy đó mọi người, cho nên là ngày nào bà cũng đem thịt lại cho nó. Mà mình nghĩ bà này là chắc là bà bị vấn đề gì thần kinh á, giống như là người ta có lỗi thì người ta tới người ta xin lỗi, hoặc là người ta mua món quà gì tặng ngay lúc đó, hoặc là người ta làm cái gì đó thôi. Có đâu mà ngày nào cũng giống như là ông bụt bà bụt vậy đó, đem con gà sống là để trước cửa mà để lén lút mà 4 năm trời nha mọi người. Bà cũng giàu lắm mà nha. Một con gà bây giờ tính tương đương là 100.000 tiền Việt Nam đi, mà khoảng trăm mấy đi, 110, 120 gì tính mình tính 100.000 cho chẳng đi, một năm 365 ngày là nhiêu rồi, 3 triệu mấy rồi hả không? Không, 30 mấy triệu ấy chứ, phải không ta? 100.000 chục ngày là 1 triệu, 100 ngày là 10 triệu rồi, đúng không? 30 mấy triệu mà 4 năm vậy là 100 mấy chục triệu Việt Nam đồng. Còn ở chuyện này sốc hơn nữa nè, mới mấy ngày trước là cái bà này cũng bị trầm cảm nữa mọi người. Tôi nói rất là nhiều người phụ nữ bị trầm cảm nha, là giống như mỗi một tuần là 1-2 lần bà sẽ tới những cái siêu thị á, một cái siêu thị đó thôi, bà mua đồ ăn, thịt thà, rau củ quả, nước chảy khác, đồ ăn vặt, mì gói, nói chung là những cái thứ đồ mà mình hay ăn thường ngày đó, là hơn 1 triệu won, tính ra tiền Việt Nam là 20 mấy triệu nha. Mà một tuần là 1-2 lần vậy nha mọi người, khá là giàu nha. Mua rồi bỏ dưới cửa đi luôn, không quay lại lấy, một tuần nào cũng vậy chứ á. Thì đài truyền hình cũng xuống, người ta bắt đầu người ta quay phim, ta đi theo bả thì thấy là bả đi làm bệnh viện này, thì người ta mới đi vô, người ta hỏi y tá, thì người ta nói là bà này lúc trước mấy năm về trước đó, là có từng điều trị ở đây nhưng mà bây giờ đã hết rồi, không có tới nữa. Nhưng mà ngày nào bà cũng tới, bà ngồi đó cho em ơi, bà ngồi đó chừng nửa tiếng xong bà đi, bà về nhà bả thì người ta mới liên hệ chồng bả, rồi liên hệ với bả thì rốt cuộc phát hiện ra bà này bị trầm cảm, giống như là con cái bây giờ lớn rồi, đi học xa nhà rồi, chồng cũng đi làm xa luôn, có một mình ở nhà thôi, cho nên là bà này bị trầm cảm. Giống như là cái tâm trạng này mình hiểu mọi người, giống như là mình bây giờ như Tiên nè, bây giờ có chồng con, lo cho chồng lo cho con, bận rộn, thấy không?
tự nhiên một ngày nào đó nó đi học xa hết trơn, mình cảm thấy rất là trống trải luôn, lạc lõng luôn. Chồng cũng đi làm xa nữa, cho nên là dễ rơi vào tình trạng là trầm cảm lắm. Mà cái vấn đề này là nhiều người phụ nữ Hàn bị lắm, chứ không phải là riêng gì cái bà này nha. Giờ nếu như mình lớn tuổi á là mình nên đi như là tìm một cái gì đó như là tập yoga, tập dưỡng sinh, tập thể dục, hay là học cái gì đó cho mọi người cho nó quen á, nó đỡ buồn, để cho mình giết được thời gian rảnh rỗi, là mình sẽ không có suy nghĩ về bạn nữa. Mình càng bận rộn thì mình sẽ không có thời gian để suy nghĩ vẩn vơ, ít bị trầm cảm hơn. Em muốn là sao? 아니, 맛있어요. 잘 먹었다. 술도 남아있고, 안주 딱 맞네. 소주를 먹어야 되는데, 이걸 먹으면 이제 배가 점점 불어오르네. 배가 올라오고 있어. 큰일이네. Ăn cái món này là mình phải uống rượu 소주 soju 먹어야 á, 되는데. nó mới đã, nó mới xịn, nó mới thấm mà nó không có no. Uống bia nó no mọi người. 내가 맥주를 잘못 사왔지. Nãy giờ hai chồng làm cũng bổ nha, gần hết mâm rồi đó mọi người, còn mấy miếng đâu. Ngon. Cái này là cái loại không trộn gia vị nha. Cái loại trộn gia vị á là nó đỏ quét luôn, ăn ngon. 잘 먹고 있다. 다 먹어라. Thôi, hôm nay Tiên quay tới đây thôi nha. Cảm ơn mọi người đã xem video của Tiên. Đăng ký, nhấn chuông, like và comment ủng hộ cho kênh Nhiều Quanh TV. Đó là một nguồn động lực rất to lớn luôn. Tạm biệt mọi người. 여기서? 응? Bye bye.